cha không là anh cánh cò, không vì giàu như mẹ đã từng ru con, nhưng thương vẫn mềm lòng khi nhìn cha trong mắt. Một tình thương cha rộng lớn vô bờ. Vẫn ngủ trong tiếng mẹ âu ơ, trong ca dao có cánh cò ấp ủ, trong cổ tích từng đêm ba thu thi, nhưng con chỉ yên lòng khi ở cạnh bên cha. Tháng năm qua con không hề quên kỷ niệm, bên ánh đèn cha kèm con học mỗi đêm, bởi có cha con vững vàng tiến lên. Mồ hôi cha đã đầm ướt luống cây, chiếc bóng bên đời quạnh hiên.